Chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ làm một clip đó chính là ờ, chạm vào cái loa này 24 tiếng. Nếu mà mình thua được sẽ phải cái chuông muối này. Ok, bắt đầu. Các bạn nhớ đếm nha. Thì nó làm mình chia tay clip, không cảm nha. Bận đi học quá. Áo mình hơi lơ các bạn. Áo mình lau dưa hấu, mình có dưa hấu. Mình vừa ăn dưa hấu xong rồi thì bây giờ bị ướt các bạn ạ. Các bạn có nhìn thấy cái gì không? Tiếc quá, không cứ chạm lại đi. Xin lỗi các bạn nhé, chị mình thử lại một lần nữa nha. Phí cho mình nhé. Đấy, chạm đây này. Ok. Ui,